Chào các anh chị, thì bữa nay tôi tới Vịnh Hạ Long rồi đó. Có điều là không có mạng nên quay lại nữa ốp sao. Thì tôi lên tàu lúc 12 giờ ngày hôm qua. Có tàu có 15 người. Trong đó có 14 người Tây, có mình anh tôi người Việt. Có đâu Đức có nè, Australia, Anh, rồi New Zealand, rồi có người Trung Quốc nữa. Nói chung là thập loại luôn, mà tôi lại không biết nói tiếng Anh nên đâm ra không nói chuyện nói giảng gì được hết. Tiếng Anh của tôi thì nhấp nhem thôi, cũng không có rành lắm. Đã có một bạn Tây ở phía đằng sau đang ngồi chụp hình. Tôi cũng không biết tên gì nữa. Thì như lại công kết bắt đầu là tôi sẽ nói về vấn đề bình đẳng giới. Một trong những vấn đề hết sức là nhạy cảm mà tôi tối tôi nhậu sỉnh, sáng nay nói cũng đờ đờ chả biết nói giống gì vậy đó. thì mà đầu tiên là tôi hồi đó là tôi có mở cái lực gọi là lực kết hôn đồng giới, là ở Việt Nam chúng tôi là chấp nhận cho những người đồng giới kết hôn. Những người đồng giới họ kết hôn là chỉ có một việc duy nhất là bắt buộc họ thôi, là họ phải có con, tức là họ phải có thế hệ tiếp nối. Đại loại như là họ sinh con hoặc họ mang thai, họ cái kiểu gì đó mình không quan tâm, tức là tôi không yêu cầu, nhưng mà bắt buộc là phải có con. Anh nhận con nuôi, anh làm gì đó làm, miễn có con là được. Đó là những người đồng giới nha, nam cũng được, nữ cũng được, anh làm kiểu gì làm, miễn có con là được. Còn đối với cái chuyện mà bình đẳng giới á, thì trong xã hội giống như nó đã bình đẳng rồi. Còn cái vấn đề mà chuyện chỉ ăn vô cái chuyện quyền lực thôi, tức là những cái người mà cầm quyền á, tức là những cái người cầm quyền á, họ là nam á, thì tư tưởng họ thật phóng khoáng, họ ít khi mà gọi là thù giặc. Còn nữ á thì ít được vậy, nhưng mà ở đây là nữ của phương Đông hay bị cái vụ đó hơn, còn nữ của phương Tây thì ít lắm. Bởi vì nếu mà chuộng là tôi lại chuộng đưa cho những người phụ nữ những cái ghế gọi là đại chúng một chút đi, chứ không có nắm thực quyền đi thì được. Tức là muốn gì phải bàn bạc, chứ không thôi là lại cạnh tranh. Mà hình như cái chuyện đó nó xảy ra ở phương Đông nhiều hơn. Vậy là những người có chức có quyền á, ai mà đụng tới con cháu họ đi rồi biết, giống vậy đó. Còn ở phương Tây á, thì thực ra phụ nữ họ thoáng hơn, cái suy nghĩ họ thoáng hơn, họ không có tới độ đó. Nhưng mà bên phương Đông chúng tôi là sẽ giao lại những cái ghế gọi là nó thiên về xã hội một chút, như bên quốc hội rồi vậy đó, chứ không có giao mấy cái ghế mà nắm quyền lực thực thụ được. Tại vì nhiều khi phụ nữ người ta là phương Đông mà, phụ nữ người ta lo gia đình vậy lắm, ta giống như kiểu người ta bó hẹp ở trong một cái phạm vi nhất định, chứ không phải là người ta là dạng thoáng như bên phương Tây. Bên phương Đông mà nhiều người mà thậm chí mà cho tới 30 40 tuổi, mình nói cái chuyện 27 một chút nha, 30 40 tuổi luôn mà thậm chí còn chưa quan hệ tình dục lần nào đó. Thì làm gì mà có chuyện mà thoáng được như bên phương Tây. Đó, ý là cái tư tưởng họ bó buộc thôi, chứ mình không nói cái chuyện kia, mình không nói chuyện quan hệ nhiều ít nha, mà mình chỉ nói cái chuyện là tư tưởng họ bó buộc. Là họ mà có chức có quyền rồi đó, là họ là rất là muốn được cái sự tôn sùng của người khác. Đặc biệt là phải tôn sùng con cháu họ, mà tôi biết chắc một câu luôn, với cái sự mà gọi là ích kỷ của họ đó, họ sẽ bao bọc con cháu họ và nó sẽ rất là ngu si đàn độn, nó không biết gì đâu, nó không biết gì trơn á. Và nó ra đường nó làm cái lại người ta là họ sẽ nhảy ra họ quất người ta. Đó là bên phương Đông mình là đa như vậy, và đa phần gì đó phụ nữ mà có quyền lực là đa phần là như vậy. Nhưng mà đó chỉ là một thành phần ở dưới đó thôi, chứ là
ở cái tầng mà gọi là sát với trung ương thôi thì mới bị như vậy thôi, còn những cái thành phần nào mà người ta leo lên cái ghế như là chủ tịch hoặc là phó chủ tịch rồi này kia thì chắc không thể nổi, ra tới trung ương thì không thể nổi đâu. Rồi tôi chỉ quay 5 phút thôi, bữa nay rồi ngày mai tôi quay tiếp, chứ bây giờ tôi uống bia cà lân giống như đi trên mây vậy đó. Rồi biết quay gì giờ thôi, để mai đi quay tiếp. Chào các anh chị, chúc các anh chị thành công.